Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 20, trong lúc đám người Lâm Tu Nhai và đồng đội của mình đang vào sâu trong rừng rậm để tìm kiếm bảo vật, thì ở gần đó, Tiêu Viêm lúc này lại đang được Dược Lão chỉ điểm để tu luyện bộ công pháp Tam Thiên Lôi Động. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm vẫn cứ ngồi ở đó và cố gắng ghi nhớ toàn bộ mọi thứ về bộ công pháp này. Tiếp theo, sau khi dị tượng xuất hiện, Tiêu Viêm cuối cùng cũng đỡ được luồng phong lôi chi lực chuẩn bị đánh xuống. Ngập mặt tiến lên trời cao, hai cánh sau lưng vẫy nhẹ, Tiêu Viêm lao thẳng về phía trời cao. Và rồi sau đó, khi luồng phong lôi chi lực kia phóng xuống, cậu ấy cũng rất nhanh đã để nó đánh lên người mình và bắt đầu quá trình hấp thụ lấy nó. Thời gian trôi qua, cuối cùng Tiêu Viêm cũng luyện hóa thành công luồng phong lôi chi lực trong cơ thể mình. Qua đó, cậu ấy cũng thành công bước đầu trong việc tu luyện bộ công pháp Tam Thiên Lôi Động. Mang theo sự phấn khích, thân hình giống như một tia chớp, Tiêu Viêm nhanh chóng băng qua từng bụi cây mà không gặp phải bất cứ một trở ngại nào. Thế nhưng, Tiêu Viêm rất nhanh sau đó đã bắt gặp một đám ma thú. Và ngay lập tức, thân thể khẽ động, một chân đạp xuống mặt đất, Tiêu Viêm đã ngay lập tức chấn bay đám ma thú kia ra xa. Không dừng lại, thân thể tiếp tục di chuyển, chỉ trong thời khắc ngắn ngủi lại xuất hiện thêm một đầu ma thú bị Tiêu Viêm đánh bay. Cứ như thế, ở trong khu rừng đen kia, thân thể của Tiêu Viêm cứ như tia chớp, mỗi lần di chuyển lại có một đầu ma thú phải bỏ mạng. Có thể nói, tốc độ của Tiêu Viêm giờ đây là thật sự kinh người. Đi tới đâu, đám ma thú liền bị anh ấy đánh tan đến đó. Thời gian cứ thế trôi qua, dưới sự chỉ điểm của Dược Lão, Tiêu Viêm vẫn đang rất cố gắng lĩnh ngộ Tam Thiên Lôi Động. Và rồi sau đó, khi đã trải qua một quãng thời gian luyện tập vất vả, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng lấy ra một viên hồi khí đan và ăn vào để hồi phục lại cơ thể. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa, một tiếng sống giận của ma thú thực lực ngang với đấu vương đã ngay lập tức làm Tiêu Viêm chú ý tới. Tuy vậy, theo như lời Dược Lão, đang giao chiến với con ma thú kia là một người có thực lực cũng không kém, bởi vậy phải hết sức cẩn thận. Ở bên cạnh, nghe Dược Lão nói như vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu, sau đó lập tức phóng người về phía luồng khí tức kia. Rất nhanh, thân thể khẽ di chuyển trong khu rừng đen tối, chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã đến được nơi đang xảy ra cuộc chiến kia. Lúc này đây, xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm là hình ảnh 4 người đang lao tới giao chiến với một con ma thú. Theo như lời của Dược Lão, con ma thú này chính là Tuyết Ma Thiên Viên. Thực lực có thể sánh ngang với đấu vương 3 sao, thực lực cũng là rất kinh khủng. Và sau một hồi quan sát, Tiêu Viêm mới nhận ra đây đều là đệ tử nội viện, còn có cả Hàn Nguyệt cũng ở trong đó. Bọn họ đang vây công con ma thú kia hết sức gắt gao. Trong không trung, từng đợt công kích vô cùng mạnh mẽ cũng được bọn họ đánh thẳng về phía trước. Cẩn thận phân tích, Tiêu Viêm mới rõ ràng, thì ra cái tên cầm trường kiếm màu xanh kia chính là Lâm Tu Nhai mà Lâm Diện nhắc tới. Còn con ma thú kia, sau khi bị đám người kia vây hãm, bây giờ nó đã liều mạng, cất lên tiếng gầm thét, nó quát lớn: "Các ngươi muốn lấy địa tâm thối thể nhũ của ta? Được, vậy thì hôm nay ta sẽ lấy mạng các ngươi." Ngay sau đó, nó cũng nhanh chóng hóa giải đi đòn công kích của đám người kia. Chứng kiến chuyện này, ở phía xa, sau khi nghe thấy con ma thú kia nhắc tới địa tâm thối thể nhũ, Dược Lão giật mình, sau đó cũng ngay lập tức giảng giải cho Tiêu Viêm về công dụng của nó. Nghe xong, Tiêu Viêm thầm than, đồ quý như này tất nhiên là không thể để cho đám người kia lấy đi được. Bởi vậy, rất nhanh, một kế hoạch đã được Dược Lão và Tiêu Viêm vạch ra để tranh đoạt món bảo vật kia. Còn ở trung tâm cuộc chiến, sau một hồi chiến đấu kéo dài, trường kiếm trong tay Lâm Tu Nhai đột nhiên huy vũ. Sau đó, hai cánh sau lưng mở ra, trường kiếm theo đó xuất hiện dày đặc liền bao quanh cơ thể hắn ta ở bên trong. Cuối cùng, khi đấu kỹ đã ngưng tụ thành công, đem sức mạnh trong cơ thể lên tới cực hạn, cầm trường kiếm trong tay, Lâm Tu Nhai điểm phóng kiếm bay thẳng về phía con ma thú kia mà đánh. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm vang, thân thể đang được bao bọc bởi một lớp băng của con ma thú kia bị văng đi xa hàng trăm mét. Tuy vậy, nhân cơ hội đó, nó cũng mau chóng chạy đi thoát khỏi công kích tới từ đám người kia. Còn đám người Lâm Tu Nhai, sau khi cẩn thận quan sát, sau khi thấy con ma thú kia đã rời đi, bọn họ định đi tìm kiếm bảo vật thì đột nhiên phát hiện ra một luồng năng lượng bất thường. Thế nhưng, trong lúc mọi người vẫn chưa kịp chạy thoát thì nó đã bạo nổ trong không trung. Đến đây thì hết tập 21/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.